Trà đã cũ, ký ức cũng nhạt nhòa. Cái gì cần buông xuống thì nên buông xuống. Nhớ nhiều chấp nhiều chỉ làm chướng ngại cho hạnh phúc khởi sinh. Thế nên dần dàng mới truyền nhau về bát canh mạnh bạ, về một thứ vong tình tửu. Uống cạn một vốc tửu vong tình, nhân gian có thể rũ bỏ hết mọi ký ức khổ đau, mà sống một đời tái sinh trong thanh thản. Sai lầm lớn nhất của chúng ta là nếu giữ quá nhiều ký ức khổ đau và nhớ những sai lầm thuộc về quá khứ. Ai đi ngang qua cõi sinh tử này cũng chất lên mình bao buồn thương khổ hận. Nếu cõi nhân sinh không hỉ nộ ái ố ưu sầu, thì hẳn ta bà đã hóa thành đất thiện cõi tình. Ngẩng đầu nhìn xuân thu, thời gian đã trôi đi biền biệt. Người cũ ngày xưa cũng mấy bận cách biệt tương phùng. Vừa mới gặp nhau, chớp mắt một cái đã thành người cũ. Gió lay hoa rụng, chẳng thể hạn định sớm chiều. Lòng người đổi thay, cớ gì lòng sinh sầu muộn. Người ta hay ví nhân sinh như một tách trà, đậm nhạt tùy duyên đối đãi. Trà xanh nước tĩnh, tâm lặng mới thấy được lý thiện. Lá trà qua bao cơn nắng trận mưa, hấp thụ linh khí linh thiêng của trời đất mà kết thành tinh chất. Chịu sự đau đớn khổ cực, từ cắt xẻ rang xay, nhào nặng mới nên hình. Nằm trong bình lại chịu sự nung nấu của nước nóng, để rũ hết mọi tinh chất vẹn nguyên vốn đã từng vây mượn từ núi cao rừng thẳm. Dòng nước xanh biếc cuối cùng trong vắt thấu tận đáy ly. Hương trà ngát hương bốc lên cúng dường 3000 thế giới. Vị trà đậm đặc tinh khôi tiếp tục luân chuyển đi vào huyết quản, đánh thức chân tâm tinh anh, tỉnh thức nhiệm màu. Cái hay của lá trà là cho đi và không lưu giữ. Cho đi hương vị tỉnh thức sự đời, không lưu giữ lại những ký ức kiếp người dù tươi đẹp hay nhiều buồn tủi. Cả một vòng đời mộc mạc giản đơn, hương thơm bay cao, còn xác thân khi hết duyên bỏ lại đời chẳng vướng bận. Trà không thể làm người ta quên đi quá khứ, nhưng lại giúp ta thức tỉnh hiện thực sống động đời mình. Sống tỉnh thức với khổ đau, âu cũng là một loại hưởng thụ cao xa trong nhà Phật. Ta không cần vong tình tửu để tìm quên. Cái ta cần là sự thức tỉnh như vị của thiền trà mang lại. Thiền ngữ có câu: thủy cấp bất nguyệt lưu. Ánh trăng sáng tỏa in bóng xuống dòng sông. Dòng nước dù có cuồn cuộn chảy trôi, nhưng cũng không thể làm trôi bóng trăng đi được. Tìm ánh trăng của đời mình, luyến tiếc gì những thứ của ngày xưa. Người đã cũ không thể lưu giữ, trà đã cũ chẳng thể đậm thêm. Ký ức buồn đau rồi cũng chỉ là ký ức. Bước qua những tháng ngày không bình yên, chỉ có thể bằng con tim bao dung chấp nhận. Tâm thái điềm tĩnh mới có thể nhận ra được chẳng có gì là tồn tại mãi mãi lâu dài, dù đó là hạnh phúc hay khổ đau đi nữa. Sống chỉ có thể làm lay động mặt hồ, nhưng không thể khuấy động nước trong lòng sông. Người có nội tâm nông cạn dễ bị dao động và tổn thương trước khổ đau nghịch cảnh. Khí chất hơn nhau ở sự bình thản, khả năng bất động trước khổ đau, nghịch cảnh đến với mình. Cái gì hướng vào trong, kết tụ thì cô đặc và vững chãi lâu bền. Cái gì hướng ra bên ngoài thì không an tịnh, giãn nở, tán loạn và bấp bênh.
Hành trình của hạnh phúc và bình an cũng thế. Đó là hành trình trở về, hướng nội và đi tới tận cùng cốt lõi của tâm, để tìm ra đâu là bản chất của sinh diệt, đâu mới là hạnh phúc chân thực của mình. Ngồi bên tách trà, ngắm đóa hoa dài trong cơn mưa, lòng chưa bao giờ bình an đến thế. Bình an vốn không thể tìm ở một nơi thanh vắng yên bình, mà chính tại lòng mình có thể an nhiên bất động trước sóng ba đào, giông bão. Cái gì đến ắt phải đến, điều gì xảy ra nên phải xảy ra. Chỉ là đúng thời điểm nhân duyên hội tụ thì quả tự kết thành. Dù muốn dù không cũng chẳng thể nào thay đổi được. Đâu đó trên cõi đời này có những chốn về không suy tư, đã bị cỏ hoa che khuất lối. Vén rèm châu, hứng hạt mưa rơi, nhấp ngụm trà, thở vào lại thở ra. Này người thương, hạnh phúc và bình an có chạm tới được chăng? Hãy kể tôi nghe với. Không ai sống mãi 100 năm, thế mà tính chuyện xa xăm ngàn đời. Không ai biết được tuổi trời, mà ôm mộng tưởng đổi dời thế gian. Không ai đẹp mãi dung nhan, mà mong hoa thắm chẳng tàn chiều hôm. Nào ai vui mãi không buồn, dùng dằn gian díu cuối đường chia xa. Thở vào có lúc thở ra, giữa hai hơi thở đời ta lắm điều. Không ai dám bỏ tình yêu, dù tình ẩn chứa bao nhiêu lụy sầu. Có ai tóc chẳng bạc màu, mà hoài dệt mộng bên cầu tử sinh. Ít ai hạnh phúc một mình, nên đành đánh đổi mong tìm chút vui. Không ai ưng bước trở lui, nên đường thiên lý ngậm ngùi rủi dông. Mấy ai về lại với lòng, thú đau thương nhận chìm trong vô thường. Không ai sống mãi miên trường, thì xin nhớ lẽ chân thường tại tâm. Gom nhặt hết tất cả nước mắt trong nhân gian vì chia ly, đủ làm trôi cả đại địa. Lượm lặt hết tất cả tiếc thương trong chốn hồng trần, đủ trám đầy cả khoảng không vũ trụ. Thế mới thường nghe, ba cõi biển khổ không có chốn tận cùng. Nước mắt nhân gian chẳng đặng dừng, vì từng phút giây trôi qua, mỗi chúng sanh chưa bao giờ chịu tỉnh ngộ. Ai đã từng yêu thương thật nhiều mới cảm khái được phiền não nhân gian. Ai đã từng rời xa người mình thương mới thấu tận nỗi khổ đau của sinh ly tử biệt. Từng ngày trôi qua, ôm trái tim vụn nát để tìm chốn bình an, đến khi gặp đúng người mình yêu thương, tưởng chừng hạnh phúc kia sẽ kéo dài mãi mãi. Nhưng nào ngờ, chia ly là một trong bát khổ, khiến người chia xa vừa hạnh phúc, vừa phải cam chịu sự đau đớn và dày vò. Thương mà phải rời xa, nước mắt chỉ có cất vào nỗi nhớ. Trải qua nhiều đau thương, cũng đến lúc làm người ta tỉnh ngộ rằng mình đã tham ái và mong cầu, chấp thủ quá nhiều chăng. Thương một người nghĩa là đã mở một cánh cửa đẩy mình vào biển khổ, thì cũng hãy mạnh dạn chuẩn bị cho mình tâm thế đối diện với buổi chia ly. Có tương phùng, ắt có ly biệt. Có hạnh phúc sum vầy, ắt có khổ đau chia xa vạn kiếp. Người trong nhân gian gánh trần lao nặng, oằn bước trên đôi chân cô độc. Mấy mươi năm rồi lại đi về,
lòng ôm một khối tình chưa tròn chữ yêu thương, thì thần hồn phải lưu lạc giữa biển luân hồi, chỉ để kiếm tìm người của ngày xưa mộng mị. Nếu phải chọn ra những ký ức nào khiến người ta phải dằn vặt nhất trong mấy mươi năm góp nhặt trên cõi trần đời, thứ mà người ta chọn đầu tiên để nhớ, đó chính là những ký ức ân tình của những cuộc chia ly dài theo năm tháng. Tại sao không phải là những ký ức hạnh phúc, mà lại là những nỗi đau khổ vì vĩnh biệt chia lìa? Thực ra thì ai mà chẳng mưu cầu hạnh phúc. Kể cả những ký ức đau thương kia, ban đầu vốn dĩ là những nỗi niềm hạnh phúc, chỉ là duyên hết phận tan, hạnh phúc chuyển mình thành biển khổ đầy nước mắt khôn cùng. Chia tay một người nghĩa là không còn được bên cạnh người mình thương, không còn được chia sẻ những hạnh phúc ngọt ngào, là dừng lại những trải nghiệm cùng nhau những tháng ngày trong cuộc sống. Vì phải xa rời những yêu thương ngày trước, từ bỏ những thói quen cũ đã từng, bất chợt phải trở về với trạng thái một mình. Vì cảm giác cô đơn nên người ta khó lòng mà chấp nhận. Cái ý muốn chối bỏ thực tại và cố níu giữ cảm giác hạnh phúc ngày xưa chính là thứ khiến người ta phải sống trong dằn vặt và khổ đau nhiều nhất. Ngồi lắng lòng thật yên, đối diện với trái tim mình, để thấy thật rõ bản chất chân thực vẹn nguyên của những yêu thương ban đầu, và trả lời một cách thành thật xem rằng mình yêu thương một người vì muốn họ được hạnh phúc, hay chỉ vì muốn mình được hạnh phúc. Nếu tình yêu thương kia căn bản đặt trên mưu cầu hạnh phúc cho bản thân, mình chỉ là một kẻ đi vay mượn yêu thương đầy vị kỷ. Khi họ chọn lựa rời xa để tìm hạnh phúc mới, mình cũng không có lý do gì để oán trách trong cuộc tình này. Không có lỗi lầm, chỉ là hết duyên, và chúng ta chỉ là người không phù hợp trong sự lựa chọn của một ai đó trong thời điểm hiện tại. Nếu thương một người vì mong muốn người mình yêu thương được hạnh phúc, nghĩa là bạn đã tiến một bước rất dài trên con đường thương yêu hướng thượng thanh cao. Người thương một ngày bỗng hết thương. Người thương à, đừng buồn, cũng đừng tự dằn vặt, đừng tự oán trách bản thân mình như vậy. Được bên nhau hạnh phúc lúc nào thì nhận biết, trân trọng và an vui lúc ấy. Đừng mong ước gì xa xôi. Thương một người cũng chỉ mong cầu cho họ được bình an, chu toàn, hạnh phúc. Nếu không thể cùng nhau một đoạn sớm chiều, con đường lựa chọn hạnh phúc của người ta không có mình, thì cũng hãy thật tâm cầu chúc cho họ được trọn bề ước nguyện. Một người cũ, người đã từng thương, nếu lâm cảnh khốn cùng nguy nạn, nhìn người ta như thế, ta cũng vui vẻ được gì. Người không thể đi cùng nhau tới tận điểm luân hồi vẫn sẽ là người thương, chỉ là người mãn duyên hết nợ. Chia tay, thì cũng buồn thương đó, nhưng không có gì phải sợ. Hạnh phúc cho người và cho mình không hẳn phải mãi mãi bên nhau. Đến đi tan hợp vô thường, ai biết được hạn định lâu mau. Ngồi bên nhau uống một chung trà trong tĩnh lặng, chỉ cần nhìn rõ nhau thôi, có mặt cho nhau, biết đủ tức là đủ. Tình thương bây giờ là hiện hữu, trong cái sinh diệt hữu hạn vô thường. Chia tay thôi, tình thương vẫn còn đó, có gì đáng sợ, phải không? Gặp nhau thương được nhau đã là duyên phận, hết thương hết gặp cũng là do nghĩa tận duyên tàn. Thuần theo sắp đặt của nhân quả duyên khởi nghìn đời, còn hơn là dằn vặt trăm năm đau khổ vì một lời ước hẹn. Cuộc
chia ly sẽ không còn màu nước mắt nếu người đi và kẻ ở chấp nhận buông tay. Cái gì của hôm qua, nếu để nó vẫn là ngày hôm qua thì bình an và hạnh phúc. Ngày hôm nay và ngày mai vẫn sẽ đẹp, vì không bị dĩ vãng nhạt nhòa làm cho hoen ố. Yêu một người không có nghĩa là phải cam chịu và thỏa hiệp với khổ đau do họ mang lại. Thương yêu là cùng nhau hàn gắn vết thương và có thể khiến cho những ký ức khổ đau thăng hoa lên thành hạnh phúc chân thực. Nếu người mà mình chọn lựa đi cùng nhau có thể dành hết tất cả yêu thương để bù đắp lại tất cả những thiệt thòi mất mát trong những tháng năm qua, thì nên biết rằng mình đã gặp đúng người cần gặp. Mỗi người có thể có một chuẩn mực riêng để lựa chọn người thương cho mình, nhưng dẫu sao, bên cạnh một người có thể mang lại cho ta cảm giác bình an, quý giá hơn nhiều cho những tâm hồn cần được yêu thương, che chở giữa một cuộc đời vốn có quá nhiều bão tố phong ba. Khổ đau chẳng ai muốn có, nhưng nó lại là lẽ thật của cuộc đời. Càng sợ hãi trốn tránh khổ đau thì ta lại càng dễ gặp. Đi qua những ngày tháng khổ đau để học thêm những bài học lớn của đời người. Khổ đau là người thầy dạy ta biết thế nào là hạnh phúc chân thực. Bước qua một nỗi khổ niềm đau, chân trời tự do lại thênh thang rộng thêm một đổi. Tha thứ được cho một thương tích của người, đường luân hồi lại lùi xa một đoạn. Khổ đau bây giờ có thể làm cho tim chúng ta bươm rách, nhưng sau này khi đi qua quay đầu nhìn lại, có khi mình phải cúi đầu cảm tạ những nỗi khổ niềm đau. Có lần mình đã từng nói, nỗi buồn nào cũng đẹp, khổ đau nào cũng đều dạy bài học từ bi. Nếu mình đã thấu hiểu khổ đau là như thế nào, thì chắc chắn mình sẽ không còn muốn gây ra những khổ đau như thế cho một ai khác nữa. Đó gọi là bởi vì thấu hiểu cho nên từ bi. Và này người thương, hiện tại dầu cho đang sống trong khổ đau nhiều thế nào đi nữa, đừng sợ hãi, cứ hết lòng quán chiếu bản chất chân thật của khổ đau. Khi đã học đủ bài học về khổ đau, chúng sẽ tự rời xa để nhường chỗ cho hạnh phúc bình an có mặt. Dù đau, nhưng em cũng phải đứng lên và bước tiếp. Chân trời cao rộng phía trên, tinh khôi và trạm nhiên, tình thương vị tha vẫn còn tràn đầy nơi ấy. Giả dụ ngày mai tôi bỏ tôi, dù bao mộng ước vẫn đầy vơi, tôi sẽ đi trong niềm thanh thản, hay ngoảnh nhìn sâu lệ tiếc đời. Giả dụ ngày mai phải tạ từ, một đời gom góp những riêng tư, tôi mang theo tất hay nhường lại, giấu tận đáy lòng bao luyến lưu. Giả dụ ngày mai tôi bỏ mình, yên bình phúc lạc với lời kinh, hay ra đi giữa nghìn thương hận, giữa những giằng co mé tử sinh. Tôi biết ngày mai nếu vắng tôi, vầng hồng vẫn rạng, vẫn mây trôi, vẫn tiếng trẻ thơ cười trong trẻo. Tôi nghĩa gì đâu giữa cuộc đời. Nếu thật ngày mai sẽ ngủ say, thì nay tôi sống thế nào đây? Lời thương xin nói thay thù hận, hay vẫn ngập lòng chuyện đắng cay? Tôi biết trần gian một giấc mơ, mà vẫn tranh giành đến xác xơ. Cố vớt trăng vàng trên bến mộng, mấy độ trầm luân tiếp dài khờ. Ví dụ ngày mai
tôi bước xa, bàn tay quen nắm có buông ra. Còn hơn thiên hạ từng câu nói, bao nỗi căm hờn quên thứ tha. Nếu thật ngày mai tôi bỏ đời, chiều nay ngồi nhẹ ngắm mây trôi, niềm thương xin gửi cùng đây đó, nguyện chỉ mang theo những nụ cười. Tôi như đã đến chưa từng đến, thì đời đâu rớt lệ chia phôi. Hôm nào gặp gỡ chưa từng hẹn, đi chẳng ai chờ, có thế thôi. Nhân sinh đông đúc, hồng trần đầy thị phi, người đi lướt qua nhau nhiều vô kể. Trong triệu triệu sát na là có đôi lần tương ngộ, trong vài lần tương ngộ hiếm hoi, được đôi lần một đoạn đường sinh tử đi bên cạnh nhau. Trong một vài lần ở cạnh nhau ấy, chắc gì tìm được người vì nhau mà thấu hiểu. Bởi thế, người trong nhân gian ngước mắt lên trời xanh, cúi đầu nhìn đại địa, cảm thán hỏi cùng trăng sao tuế nguyệt. Quen biết đầy thiên hạ, tri kỷ được mấy người. Nếu ai đó trong đời này gặp được người hiểu mình, coi như người đó quá ư may mắn. Bể khổ sinh tử mênh mông không chốn tận cùng, ký ức buồn thương của kiếp người chất chồng dài theo năm tháng. Chúng ta cần một người thấu hiểu lắng nghe, để đi qua những ngày tháng nặng nhọc trên cõi trần ai. Lắng nghe được bằng cả thấu hiểu và yêu thương, không làm được gì to tát lớn lao, nhưng cũng khiến nỗi khổ niềm đau vơi đi rất nhiều. Vì thế nên trong Phật giáo Đại Thừa có hình tượng một vị Bồ Tát lắng nghe sâu với tình thương cho chúng sanh bớt khổ. Người có thể mang đến hạnh phúc và làm cho người bớt khổ, đích thị là một bậc đại nhân hiếm gặp trong chốn ta bà. Và nếu có lòng, ai cũng có thể trở thành những bậc đại nhân vì cuộc đời mà biểu hiện. Người ta chỉ làm tổn thương nhau vì người ta chưa thấu hiểu. Nếu đôi mắt nhân sinh có thể nhìn thấu tâm can, thấu tận ngọn nguồn của những ký ức khổ đau của vô lượng kiếp luân hồi mà một người phải chịu đựng, thì họ sẽ chẳng thể nào đành lòng chất lên đầu của kẻ khác một chút khổ đau nào thêm nữa. Người gây ra khổ đau cho kẻ khác lại chính là những người đã hoặc đang ôm trong mình những dày vò, thương tích, tổn thương. Một người sống có nhiều hạnh phúc bình an thì trong tim không thể chứa đựng quá nhiều khổ đau đến vậy. Thấy được điều này để biết rằng người gây ra khổ đau cũng là nạn nhân của những đau khổ. Họ thiếu một chút phước duyên để thực tập làm thăng hoa những khổ đau và biến khổ đau thành tình thương và trí tuệ cho mình. Một người chưa dễ thương, một người có quá nhiều sân hận, cần rất nhiều sự bao dung, tình thương và sự thấu hiểu của kẻ khác. Tiếc thay, vì chưa thấu hiểu nên khi bị ai đó làm đau, người ta lại ném khổ đau nhiều hơn trở lại kẻ làm đau mình. Và cứ thế, nỗi khổ niềm đau ngày một thêm sâu, không hồi kết. Người có trí tuệ sâu và có tình thương lớn là người đủ dũng khí ôm nhận những nỗi đau của mình mà không phản kháng hay làm vung vãi nỗi đau của mình lên kẻ khác. Ngọn lửa khổ đau khi chạm tới những người này, chúng phải dừng lại và hóa thành những cơn gió làng mây, vụt thoát lên trên chân trời tự do, cao rộng ngàn đời, để trên mặt đất chỉ còn lại bình an và những cánh hoa vàng lặng lẽ rơi, gối đầu không mộng mị. Nếu một ngày ai đó gửi cho mình một gói quà chứa đầy khổ đau nước mắt, hãy cứ an nhiên trong lành mà mở nỗi đau khổ ấy ra xem,
mỉm cười và gói ghém lại cẩn thận rồi cất vào đâu đó. Cũng đừng bận tâm hay trách móc người gửi tặng mình. Không sao đâu, chỉ là người ta chưa thấu hiểu. Tôi xin sống đời của nắng, nắng hong khô mọi não phiền, để nghe tâm hồn phẳng lặng giữa đời giông bão triền miên. Tôi xin sống đời của mưa, mưa qua bao vùng đất rộng, một giọt cuối còn đông đưa, cũng tan cho mềm cõi sống. Tôi xin làm cơn gió lòng, xua tan nóng bức trưa hè, hương cau thoảng kề giấc mộng, tóc vờn bay mát chiều quê. Tôi mơ thành dòng sông nhỏ, thả những nỗi niềm trôi đi, vắng nghe đôi bờ lá cỏ, vui buồn giữ lại làm chi. Và tôi nguyện làm mặt đất, chấp nhận này rác này hoa, hận thù hay lời ngọt mật, cũng thấy đâu gì khác xa. Tôi chỉ là áng mây qua, giữa trần gian nằm mộng mị, mây chẳng có nơi làm nhà, để vấn vương hồn vạn kỷ. Phiêu du tôi vào cõi ý, rồi trở về trong phút giây, cái biết sáng ngời muôn thuở, dù đời lúc tỉnh khi say. Thật chẳng dễ dàng gì khi phải chấp nhận buông tay một người từng thương, một người đã từng coi là tất cả. Vì sao khi yêu lại khổ, rời xa buông bỏ lại khiến ta đau lòng? Nếu phải chỉ ra đâu là ngọn nguồn của những hệ lụy khổ đau trong tình yêu, thì có thể chỉ là bản ngã trong ta đang ghì chặt không buông rời, nên mới khiến cho mình đau khổ. Lằn ranh giữa yêu thương và chấp thủ vốn dĩ nhạt nhòa. Yêu thương một người hay chỉ để thỏa mãn bản ngã của cá nhân dường như rất khó phân định. Vì tình yêu luôn trói chặt với sở hữu, dục ngã và mong cầu, nên khi yêu người, ta luôn muốn thể hiện dấu ấn cá nhân của mình trong cuộc tình đó. Thế nên luôn có một ranh giới chia cắt thực tại thành hai chiều tách biệt: mình, người mình yêu, hai ta và phần còn lại của thế giới. Vì tình yêu mang dấu ấn của bản ngã cá nhân, nên nó có nhu cầu phải cất lên tiếng nói để thể hiện sự tồn tại của mình đối với thế giới, như một kiểu đánh dấu chủ quyền nhằm phân lập tính sở hữu cá nhân và sự công nhận của thế giới đối với chủ quyền mà mình đã xác lập. Trong khi đó, tình thương, hay còn được gọi với những cái tên khác như tình yêu phổ quát, Universal Love, tình yêu bản thể, tình yêu đại đồng, tình yêu chân ngã, không có nhu cầu thể hiện sự tồn tại của nó thông qua ngôn ngữ hay đòi hỏi chủ quyền. Như ánh nắng mặt trời chiếu soi thế giới, không hạn định, không phân biệt và không có nhu cầu đền đáp lại hay mong cầu. Thương chỉ đơn thuần là thương, và tình thương ấy luôn tỏa chiếu sáng soi, nuôi dưỡng, nâng đỡ trong sự lặng im tĩnh tại. Thấm đẫm trong tình thương yêu phổ quát này, người ta sẽ chẳng bao giờ lo lắng ghen tuông vì sợ bị chiếm đoạt, chẳng bất an vì nỗi sợ hãi mất mát thay lòng. Cả chủ thể thương yêu và đối tượng được thương không còn hiện hữu trong sự đối đãi nhị nguyên như cách mà người thế gian yêu thương từ trước. Những bậc vĩ nhân như Đức Phật, Đấng Christ hay những bậc giác ngộ khác đều yêu thương thế gian này bằng tình thương như thế. Nếu khi yêu thương ai mà có thể bật lên thành tiếng nên lời,
thì tình yêu của chúng ta tự nhiên bị giới hạn. Khi chúng ta nói tôi yêu em hoặc tôi yêu anh, tình yêu của chúng ta đầu tiên mang dấu ấn của tự ngã tôi, sau đó là em hoặc anh, trong sự phân biệt ranh giới yêu thương với đối tượng mà chúng ta hướng tới. Chữ yêu nằm giữa tôi và em hoặc anh, nghĩa là tình thương của chúng ta bị kẹp chặt và giới hạn trong một khoảng không nhỏ bé chật chội giữa hai cá thể. Tình thương ấy không được tự do, thảnh thơi và bị hai cái ta ràng buộc. Trong không gian chật chội và bị ràng buộc bởi hai cái ta ấy, thì tình thương thế nào cũng bị va chạm, tổn thương. Độ hạnh phúc của tình yêu thương phụ thuộc rất nhiều vào không gian tự do mà cả hai có thể hiến tặng cho nhau trong tình cảm. Tu tập là hành trình vận động chuyển hóa và nâng tầm bản chất tình thương, cùng sự mở rộng phạm vi chấp thủ vào bản ngã của mỗi người khi yêu thương một ai khác. Đó là hành trình chuyển hóa từ tôi thành chúng ta, từ em hoặc anh thành mọi người, mọi loài, và cuối cùng tiến đến trạng thái cao tột của tình yêu phổ quát, xóa bỏ hoàn toàn cái thấy ta và người. Không còn tôi yêu em mà chỉ còn yêu, một tình yêu thương đơn thuần, sáng trong và vắng lặng, không mong cầu, không chấp thủ. Như một chiếc lắc đồng hồ, cuối cùng rồi cũng trở về với trạng thái tĩnh lặng. Chúng ta cũng như những đóa hoa bay, tung cánh vượt lên bầu trời cao, trải qua phong ba nắng hạn, thì cuối cùng rồi cũng đáp trở về bình yên nơi đại địa. Thời gian một kiếp người không đủ nói lên chiều dài sâu xa của đoạn đường luân hồi sinh tử. Có thể sẽ là nghìn kiếp vạn năm bồn ba lưu lạc, cũng có thể chỉ là một sát na mong manh, bỗng chốc trí tuệ sáng bừng. Những ước định đời người thường bị giới hạn trong nghịch cảnh và khổ đau. Ai có trải qua khúc đoạn trường mới có thể thấm nhuần tình thương vạn thể. Đôi khi lòng giản đơn ôm một tâm niệm thương người, chỉ cần một chút thấu hiểu, một chút từ bi, lỗi lầm lại hóa thành ánh sáng. Khổ đau ai ai cũng e ngại, dục lạc cố cản cũng lại lao vào. Người chỉ muốn phần an yên, phần đắng cay chẳng ai thay ta nhận lãnh. Ước vọng bình yên vốn dĩ chẳng khó tìm, chỉ cần lòng người chịu buông bỏ, không tranh đoạt, không mong cầu, không nắm giữ, không tạo tác, vô sự tại đây, rỗng rang có mặt. Đâu cần phải ngửa mặt kêu trời xanh, cúi đầu tìm bậc quý nhân cứu nạn. Lâm vào nguy khó, chân dẫm đạp khổ đau, cũng là để cho ta trải nghiệm cái cảm giác đoạn trường mà ta vì vô minh đã từng gây ra cho chúng sanh suốt bao năm, dù là vô tình hay hữu ý. Không có nỗi khổ đau nào giống nỗi khổ đau nào. Mỗi đoạn đường sinh tử lại chất chứa thêm nhiều bài học trải nghiệm khác nhau, cốt để cho trí tuệ lớn thêm, đậm sâu cùng năm tháng. Thế gian có bao nhiêu chúng sanh, thì hồng trần có bấy nhiêu trải nghiệm. Ngụp lặng trong biển khổ nhân gian là nơi bắt đầu đoạn hành trình trải nghiệm của riêng mỗi người, nhằm tìm ra cho mình bản chất chân thực vẹn nguyên của tạo hóa. Cuộc đời một con người như một đồ thị hàm số, tung hoành lên xuống theo các ẩn số cao thấp ngắn dài. Giao điểm nông cạn hay thâm sâu thì cuối cùng cũng đi ngược trở về gốc chân không ban đầu của thực tánh. Khổ đau không đáng lo sợ, quan trọng là ta nhận ra được gì từ chính những nỗi khổ niềm đau và đứng lên chắp vá lại trái tim mình. Đừng lo sợ, đừng hoang mang, cứ ôm trái tim sáng trong mà đi vào cuộc đời với tâm hồn rỗng lặng, mắt thấm từ bi,
3 bước trên đường có thiện thần đưa chân dẫn lối. Người đồng lý tưởng, cảm ứng tất thành. Giữa chốn nhân gian, người không cô độc. Đối diện và sống với thực tại quả thực là một việc làm không mấy đơn giản, không chút dễ dàng, nếu không nói đòi hỏi một nền tảng định tâm vững chắc, một sự kiên trì bền bỉ theo đuổi phương pháp thực tập chân chính để phát triển phẩm chất nội tâm mình. Do thiếu sự huân tập định tâm nên đa phần chúng ta có xu hướng sống ở hiện tại mà lạc giữa hiện tại. Nếu không bị kéo về quá khứ thì lại trôi lạc đến tương lai, ràng buộc trong những dự định hoặc những việc vặt vãnh của đời người, không gì khác ngoài tiền tài, sắc dục, danh vọng, ăn uống, ngủ nghỉ, giải trí, mua vui. Trong triệu triệu tư tưởng sinh khởi mỗi ngày, có bao nhiêu tư tưởng là bất thiện, bao nhiêu tư tưởng không cần thiết, và tư tưởng thiện chiếm số lượng ít ỏi bao nhiêu. Những tư tưởng sinh khởi trong tâm, dù do mình chủ động hay không chủ động tác ý, thì vẫn mang một dấu ấn riêng đậm nét của mỗi người. Mỗi tư tưởng lại mang về một dạng thức năng lượng tương đồng với một cảnh giới phù hợp tần số mà nó biểu hiện. Một tư tưởng tình thương cao thượng bao dung chắc chắn sẽ khiến bệ phóng và điểm tiếp nhận nguồn năng lượng đạt một trạng thái quân bình, an lạc và hạnh phúc. Trái lại, tư tưởng sân giận, tham lam, ích kỷ và ác tâm sẽ kiến tạo một luồng từ trường nóng bức, ngột ngạt và nặng nề bao quanh người phát ra và người tiếp nhận những tư tưởng đó. Khổ đau hay nghịch cảnh cũng vậy, chúng là điều cần thiết cho sự trưởng thành của từ bi và trí tuệ. Nhờ khổ đau, chúng ta mới thấy được bản chất của thực tại. Nhờ khó khăn, ta mới học được sự nhẫn nại và rèn luyện định lực của chính mình. Không có gì trên đời này là thừa thải, dù là một hạt bụi, một giọt nước, một chiếc lá cây, cho đến những khổ đau nghịch cảnh. Tất cả đều hiện hữu với một sứ mệnh nào đó cần thiết cho sự thăng tiến về chiều kích vật chất lẫn tâm linh. Sự hiện diện của một hạt bụi cũng quan trọng, cần thiết như sự tồn tại của cả trái đất. Nếu không có hạt bụi thì trái đất cũng không còn là trái đất. Không có người thì cũng chẳng có ta. Không có cái này thì cũng không có cái khác. Muôn sự nương nhau, biểu hiện trong mối liên kết trùng điệp không dừng. Đừng than trách số phận sao lại đặt lên vai ta quá nhiều khổ đau, khó khăn, chướng ngại. Suy cho cùng, khổ đau, khó khăn, chướng ngại, nghịch cảnh cũng như mũi tên do chính chúng ta bắn ra, du hành một vòng rồi quay ngược trở lại bắn trúng vào chính bản thân mình. Nếu thứ mình phát ra không phải là mũi tên mà là một bông hoa, thì cái quay trở lại nhất định là đóa hoa, chứ không thể là cung tên hay giáo mát. Bình yên không thể cầu xin, ban cho hay kiếm tìm ở một nơi nào khác. Bình yên bắt đầu trong từng tâm niệm nhỏ nhoi của mỗi con người. Kho tàng tuệ giác của Đức Phật đồ sộ to lớn. Nếu như không có đủ thời giờ để học và hành, thì chỉ cần ghi nhớ một điều duy nhất: giữ tâm ý trong sạch. Khi tâm ý trong sạch, ý niệm bình yên, lời nói và việc làm tự nhiên đoan chính. Bình an không xa, bình yên ở ngay đây, ngay hiện tại bây giờ. Bình yên trong từng ý niệm. Nghìn thu đời vẫn ngược xuôi, ta về chốn cũ mà vui với mình. Tìm gì giữa cuộc nhân sinh? Thưa, tìm hai chữ an bình vậy thôi. Người trong thiên hạ lấy mốc 100 năm là hạn định.
nhưng mức trung bình của một đời người vào khoảng 70-80 năm. Tới lúc ấy rồi thì ai cũng đến đi theo lẽ đời hư ảo. Thời hoa niên tung bay khắp năm châu bốn bể, học hỏi, đào luyện bản thân và khám phá thế gian nhiều biến động, nhưng cũng rất tươi tắn lạ kỳ. Đến lúc trung niên bắt đầu học cách dừng lại, chiêm nghiệm lẽ vi diệu của cuộc đời, nội tâm hướng vào trong và bắt đầu sống hòa hợp với vũ trụ, nhân sinh. Lão niên bắt đầu rệu rạo, sinh mạng như lá mùa thu, xác xơ và lung lay trước gió, chỉ chờ ngày nhân duyên sinh mệnh chấm dứt, lại trở về cội nguồn đất mẹ, theo vòng quay sinh diệt của đất trời mà luân hồi trong muôn ngàn biểu hiện có, không. Tâm thái lúc giờ đây đã học được cách dần buông bỏ mong cầu. Đôi bàn tay bắt đầu biết cho đi những gì đã từng chấp thủ. Vào lúc 7-8-90 ấy, trên đầu già thật rồi, vô thường lão tử không còn gửi thư thăm hỏi, mà đã đến ôm sát cạnh bên. Hãy thử ngẫm vào giây phút ra đi ấy, những người ta đã yêu thương, những ai đã từng thù hận, những điều trân quý, những thứ phấn đấu cả đời đạt được, rồi có nghĩa lý gì không? Đứng một bên bất lực mà nhìn lại xác thân tứ đại của mình đang nằm lạnh lùng kia, cùng những người quen biết vây quanh, từ sâu trong tâm khảm họ đang khóc thương hay trách móc. Vào phút giây ấy, thứ mà người ta nhớ đến nhau nhất là gì nếu không là sự tử tế? Một đời duyên phận, năm tháng bình yên, hạnh phúc sẽ chia cùng nhau trên một đoạn đường ân nghĩa. Nếu ai đó khóc thương cho sự ra đi của mình, thì ít nhất với họ, mình đã sống tốt đẹp. Giá trị cả đời người đong đo bằng những điều mà người ta đã làm cho người khác và sự cống hiến dành cho cuộc đời này. Ta đã làm gì để giúp đỡ và cứu vớt được cho ai? Hay chỉ là mang đến khổ đau, bức bách và ác cảm cho kẻ khác? Có những người tuy đang sống giữa cuộc đời này, nhưng khi ai đó chỉ nghe đến tên thôi, đã người giật mình sợ hãi, thấy dáng hình, tim họ lập tức nhói đau. Để cho đến cơ sự này, đến đi của ta cũng chẳng còn ý nghĩa. Mấy mươi năm chỉ là tồn tại, chứ chưa thực sự sống đúng nghĩa sinh mệnh con người. Ra đi, dù là trong tình thương thanh thản hay trong sự hối tiếc dày vò, tất cả tùy thuộc vào nhân sinh đối đãi, phương cách mà người ta chọn lựa thương nhau. Một đời sống tận tụy dâng tặng yêu thương, sự tiếp nối bao giờ cũng lấp lánh và sáng ngời, dù có đi đến cõi giới nào chăng nữa. Bình yên đến trong mỗi sớm mai, an lành đi trong từng chiều tối. Bao nhiêu mưa đổ bên trời, để hồn sa mạc xanh ngời cỏ cây. Bao nhiêu là những áng mây, cho đời bóng mát giữa ngày hạ sang. Bao nhiêu là giọt nắng vàng, thắp cho màu mắt đã tàn nỗi vui. Bao nhiêu tiếng nấc ngậm ngùi, để ta khôn lớn hiểu đời biển dâu. Bao nhiêu là những đêm thâu, để người quên một mối sầu tơ vương. Bao lâu sống biết yêu thương, để bù lấp nỗi vô thường bỗng nhiên. Bao nhiêu câu nói lời khuyên, để môi nở nụ cười hiền thứ tha. Bao nhiêu ngày tháng cách xa, để mình trân trọng món quà hôm nay. Bao nhiêu chua xót đổi thay,
để lòng vẫn cứ đong đầy yêu thương. Bao nhiêu sớm nắng chiều sương, theo đời cơm áo mà thương mẹ già. Bao nhiêu là bóng chiều tà, để ân cần một tách trà hiếu nhi. Bao nhiêu ngày tháng qua đi, mở lòng hay khép bờ mi hững hờ. Bao nhiêu câu hỏi xa mờ, đều trông chờ tại bến bờ từ tâm.